Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại vlog của Yến. Có những chuyến đi không cần một lịch trình hoàn hảo, chỉ cần một vùng biển thật đẹp, một chút nắng vào và những ngày được sống chậm lại. Trong chuyến đi lần này, gia đình mình sẽ cùng nhau khám phá San Teodoro, là một thị trấn biển xinh đẹp nằm ở phía đông bắc đảo Sardinia, nước Ý. Từ những bãi biển với làn nước trong xanh, cát trắng mịn, những con đường nhỏ đầy nắng cho đến những món ăn mang đậm hương vị địa phương, mình muốn ghi lại tất cả những khoảnh khắc thật đẹp của mùa hè này. Một chuyến đi để khám phá, để thưởng thức ẩm thực Ý, để tận hưởng biển cả, và quan trọng nhất là để cùng nhau tạo nên thật nhiều kỷ niệm. Vậy hãy cùng gia đình mình bắt đầu hành trình khám phá nhé! Đây là vali của bạn mình. Đây là vali này. Đúng rồi, đây là đồ của Leon và Leon đang chuẩn bị đồ để đi chơi. Bọn mình sẽ sắp xếp những đồ đơn giản thôi, bao gồm quần áo, khăn tắm, bỉm cho Leon vì đêm Leon vẫn còn đáy bầm ấy. Cho nên là có bỉm của Leon, đồ bơi, đồ ăn các kiểu. Ok, sau khi chuẩn bị mọi thứ xong xuôi thì cả nhà mình lên đường ra sân bay để bắt đầu chuyến đi Ý. Từ nhà mình ra sân bay thì bọn mình chỉ có đi lên Havanhope và sau đó là sẽ bắt S8 để đi ra sân bay thôi. Và bọn mình đã check in online trước trên điện thoại nên ra đến sân bay cũng khá nhanh. Bọn mình chỉ cần đến quầy gửi hành lý ký gửi rồi sau đó đi thẳng vào khu vực an ninh. Ok, ăn bánh bao một tí. Mình vừa mới check in xong, nói chung là cũng không có gì phức tạp lắm. Người ta chỉ kiểm tra xem mình có mang vũ khí đi không thôi, cũng không kiểm tra cả passport hay là ấy luôn, cho vào thẳng luôn. Với cả là một cái ưu tiên nữa là có trẻ con người ta cho vào luôn đường đi của hãng thương gia, cho nên là nhà mình check in khá là nhanh. Vé máy bay lần này bọn mình đã săn từ tháng 4 rồi, và may mắn là tìm được mức giá khá là hợp lý. Tổng cộng là 531 euro cho cả gia đình 3 người, và mức giá này đã bao gồm cả hành lý ký gửi. Ok, các bạn nhớ hãy mang nước đi nha, chứ đừng như nhà mình quên không mang nước. Thế là cuối cùng là bố Tùng phải tốn tiền mua nước cho cả hai mẹ con trước khi lên máy bay. Và nước ở sân bay thì khá là đắt, cho nên là hãy rút kinh nghiệm từ gia đình mình nhé. Còn Leon thì đây cũng là lần thứ 6 em bé nhà mình đi máy bay rồi, nên cả nhà mình khá là nhàn. Leon cũng quen việc đi sân bay, làm thủ tục ngồi trên máy bay nên bọn mình không cần phải chuẩn bị quá nhiều đồ đạc hay trò chơi đặc biệt cho em bé nữa. Cứ đơn giản là đi cùng bố mẹ ra sân bay, kéo vali và lên máy bay và đi chơi thôi. Nói chung là mẹ nhàn hơn hẳn. Chuyến bay của gia đình mình cất cánh lúc 7 giờ tối, khoảng đấy mình không nhớ. Và thời gian bay thì cũng không quá lâu, chỉ khoảng 1 tiếng rưỡi là bọn mình đến nơi. Với một chuyến bay có cả trẻ nhỏ như nhà mình thì mình thấy thời gian bay như vậy cực kỳ lý tưởng, vừa đủ để nghỉ ngơi một chút mà không bị quá mệt ấy. We can inform you about our today. Con phát biểu cảm nghĩ đi. Con có sợ không? Thế à? Cất cánh em con sợ à? Bọn mình bay về hãng Condor và mình khá bất ngờ vì trên máy bay mỗi em bé đều được phát một quyển tô màu nhỏ để các em bé có thể hoạt động thêm trong suốt chuyến bay. Và Leon có thêm quyển tô màu để nghịch nên cũng khá ngoan. Thời gian bay 1 tiếng rưỡi trôi nhanh hơn hẳn. Và mình thấy hãng cũng khá chu đáo với kinh tế, nhất là khi gia đình có trẻ nhỏ đi cùng đấy.
Ok, vậy là chỉ sau 1 tiếng rưỡi trên máy bay, gia đình mình đã chính thức có mặt tại Sardinia, Ý. À không, cái sân bay là nó ở Olbia mọi người ạ. Sau đó là từ Olbia bọn mình sẽ thuê xe để đi về Sant'Eudoro, nơi bọn mình đã book B&B để ở. Và đã đến nơi rồi này mọi người. Mình đã đến Ý rồi mọi người ạ. Và bây giờ là mình đang phải ngồi ở cái chỗ để lấy hành lý ký gửi. Nhà mình có 20 cân ký gửi nên bây giờ mình sẽ ngồi đợi để lấy hành lý ký gửi. Sau đó là chúng mình sẽ đi ra ngoài kia. Thì cái chỗ mà bọn mình thuê B&B ở ấy, thì bọn mình có liên hệ được với một cái anh chuyên chở từ sân bay về đến chỗ ở của mình. Thì nếu như mà các bạn có cần liên hệ thì mình sẽ để cái thông tin ở đây nhá. Ok. Mình còn viết hẳn cái tên của cái anh đi xe đấy lên trên giấy luôn, vì là tí nữa ra thì nếu như mà anh có nhìn thấy tên của anh ấy là anh sẽ vẫy bọn mình vào ấy, trong trường hợp mà không tìm thấy nhau. Và cuối cùng thì bọn mình cũng đã được gặp chú lái xe rồi. Chú rất là thân thiện, còn nhiệt tình giúp gia đình mình kéo vali nữa. Lần này vì nhà mình có khá nhiều hành lý nên bọn mình đã đặt một chiếc xe van riêng để di chuyển về Sant'Eudoro cho thoải mái và tiện lợi. Nhiều bạn có thể sẽ thắc mắc tại sao bọn mình không đi xe công cộng. Thực ra lý do là chuyến bay của nhà mình đến vào buổi tối, nên vào thời điểm đó phương tiện công cộng gần như là không còn hoạt động nữa. Nhất là cái xe liên tỉnh ý, vì cái Sant'Eudoro nó nằm ở một cái vị trí khác. Một điểm mà mình thấy hơi bất tiện ở đây ý, là xe công cộng liên tỉnh không có quá nhiều chuyến. Có khi phải khoảng 2 tiếng mới có một chuyến. Nên nếu đến vào buổi tối thì việc di chuyển sẽ khá mất thời gian. Và để an toàn thì bọn mình quyết định đặt xe riêng cho nhanh và tiện, nhất là khi có cả trẻ nhỏ và nhiều hành lý. Còn xe công cộng ở Sardinia như nào, có dễ đi không và chi phí ra sao, đặt như thế nào thì mình sẽ để dành cho vlog lúc cả nhà mình quay về Đức. Ok, sau một chuyến bay và hành trình khá dài thì cuối cùng gia đình mình đã đến nơi. Chỗ mình đặt lần này là B&B Gonar. Mình không đọc được tên, mình không biết tiếng Ý, ở Sant'Eudoro. Mình tìm và đặt trực tiếp qua Booking. Điều đầu tiên mình ấn tượng ấy chính là view ở đây là xinh dã man, kiểu cực kỳ thích hợp để sống ảo, quay vlog hay đơn giản là ngồi thư giãn tận hưởng không khí mùa hè đấy. Phòng và không gian nói chung là rất sạch sẽ, gọn gàng, mọi thứ được chuẩn bị khá là chỉn chu và đầy đủ. Đặc biệt là mình rất thích cái cách chủ nhà chăm sóc khách. Ông chủ nhà ấy có tên là Pedro. Ông ấy thật sự không ở đây, nhưng mà bọn mình luôn liên lạc với cả ông ấy qua WhatsApp. Và có bất kỳ vấn đề gì hay cần hỗ trợ thì chỉ cần nhắn tin là ông ấy sẽ phản hồi ngay và hỗ trợ mình rất là nhanh. Nên mình cảm thấy khá là yên tâm trong suốt thời gian ở đây. Ông ấy còn chuẩn bị cả bánh và nước cho bọn mình nữa, miễn phí hết nha mọi người. Giá cho tổng thời gian bọn mình ở đó là 950 euro cho cả gia đình. Và đặc biệt là đã bao gồm bữa sáng. Với vị trí không gian và chất lượng chỗ ở như thế này ấy, thì cá nhân mình thấy rất là hợp lý và mình rất thích. Nếu mọi người đang có kế hoạch đến Sant'Eudoro thì mình khá recommend chỗ này. Vừa đẹp, sạch sẽ, view xịn để sống ảo, lại có người chủ rất thân thiện và nhiệt tình hỗ trợ khách. Nói chung là rất là ổn áp đấy mọi người ạ. Đây đang quay một tí cái nhà tắm. Được rồi, em xem bếp đã. Có đầy đủ mọi thứ. Con ngồi thử đi mẹ xem nào. Sửa tôi rồi. Ok, được rồi, đi. Xinh đấy. Xinh á. Đun bếp à? Có cả ghế đung đưa. Bây giờ là bọn mình đang đi tìm quán ăn. Thế là em nghĩ là ăn nhẹ thôi, từ từ đã leo lên. Bisa remi itu udah juga itu lah semut deh. Ok, chồng mình chọn quán này là bởi vì nó gần nhà. Và đây cũng là cửa hàng đầu tiên mà bọn mình đến ăn. Vâng, và bọn mình đã order một cái pizza hải sản và một cái mì Ý nhum biển. Nhưng mà một cái tình huống khá thú vị ở nhà hàng này á là mọi người chỉ nói tiếng Ý thôi, nên lúc gọi món là bọn mình gần như phải dùng hết vốn từ vựng, đặc biệt là ngôn ngữ cơ thể để diễn tả cho chúng ta hiểu nhau. Và may mắn cuối cùng thì bọn mình đã gọi được đồ ăn thành công. Và
Đây là cái bánh truyền thống của Sardinia nhá. Và hãy cùng xem một số cái hình ảnh ở nhà hàng này nhá. Nói chung đồ ăn khá là ngon đấy, hải sản tươi. Như vậy là nạp đủ calo để đi ngủ để hôm sau đi chơi rồi đấy mọi người ạ. Leon khá là thích ăn pizza. Em thấy con ăn ngon miệng là mình cũng thấy hài lòng. Ok, ăn xong thì cả nhà mình cắp đít đi về đi ngủ vì trời đã quá muộn rồi. Để hôm sau bọn mình có thể đi ra biển. Tắt đèn hết đi con. Chào buổi sáng mọi người, mình đã dậy rồi đây. Buổi sáng ở đây cảm giác khá dễ chịu, nóng hơn ở Đức rất là nhiều, nhưng mà không khí trong lành. Xung quanh thì yên bình cực kỳ. Và mình thích nhất là cái cảm giác là vừa mở mắt ra đã thấy một ngày nghỉ dưỡng thực sự bắt đầu ấy. Và đây mình sẽ đi quay cho mọi người xem cái B&B của bọn mình nhá. Cảnh cực kỳ chill luôn. Và việc đầu tiên cả nhà hôm nay đó chính là đi xuống ăn sáng. Bởi vì là bữa sáng đã được bao gồm trong tiền phòng nên tất nhiên là phải tranh thủ thưởng thức rồi. Ăn sáng ấy thì nó sẽ không chuẩn bị buffet như ở trong khách sạn, mà sẽ có một cô, hay còn gọi là bà quản gia đi, bà ấy sẽ chuẩn bị đồ ăn sáng cho bọn mình. Bà ấy sẽ bày bánh kẹo các thứ ra, sữa, bánh mì, hoa quả sẵn. Sau đó là mình có ăn cái gì á thì mình sẽ tự lấy thôi. Nói chung là thấy ấm cúng. Ok, trước khi ăn thì hâm hấp một chút. Bây giờ là 8 giờ sáng và trời đang nắng rất là chói chang. Cảnh đây rất là đẹp, sáng nó nóng mọi người ạ. Nhiệt độ khoảng tầm 30 hơn, tầm trưa sẽ đến khoảng hơi 30 độ cho nhiệt độ. Ok. Đấy, trong lúc bà đang chuẩn bị bữa sáng thì hai mẹ con tranh thủ chụp ảnh, quay video sống ảo một chút. Đi du lịch thì ngoài cảnh đẹp đồ ăn ngon thì mình nghĩ những khoảnh khắc bình thường như này ý, cũng rất đáng để giữ lại. Thì hai mẹ con cứ tranh thủ tạo dáng quay đủ kiểu, sau này còn có cái mà xem lại chứ. Ở đây cũng là bằng chứng cho thấy, cho mọi người thấy rằng tình mẹ con của chúng mình bền lâu đến mức độ như thế nào. Thôi thì nhân lúc bà chưa làm xong thì hai mẹ con cứ tranh thủ đáng yêu thêm vài kiểu nữa đã nhá. Ngoài ra thì bà sẽ làm đồ ăn sáng từ 8 giờ đến 9 giờ. Và trong thời gian đấy nếu như mà các bạn có muốn dọn phòng ý, thì bà cũng sẽ dọn phòng luôn cho bọn mình nhá. Đây là đồ ăn sáng của bọn mình, là sẽ có bánh mì mứt mật ong, quả lê. Mình không biết quả này là quả gì. Okay. Cộng với lại sữa chua và nước ép hoa quả, với cả có muesli nữa. Đây là bàn ăn sáng của bọn mình. Ok, ăn xong rồi thì bây giờ chúng mình sẽ chuẩn bị đồ đi ra biển nhá. Cái hay ở cái chỗ B&B này là người ta chuẩn bị đầy đủ đồ đi biển ở trong cái tủ ngay cạnh phòng của bọn mình luôn. Có lều, có thảm, có đồ chơi biển cho bọn trẻ con. Nói chung là không phải mua một cái gì cả, chỉ việc lấy ở trong cái tủ đó mang đi. Và tất nhiên là khi mà ở biển thì nhớ phải mang về nhá, chứ đừng làm mất người ta nhá. Vâng, và chúng mình đã quyết định đi bộ ra biển. Lúc này là bọn mình chưa biết rằng là cái bãi biển ở cách cái chỗ bọn mình ở cũng khá là xa. Nếu như mà đi bộ ấy thì sẽ khoảng nửa tiếng. Cho nên là lúc này vẫn còn đang ung dung đi ngắm phố lắm. Và chưa biết rằng là mình sẽ đau chân đến mức độ như thế nào đâu. Cho nên là mọi người cùng đi ngắm phố vào buổi sáng với bọn mình nhé, trước khi mình bị đau chân. Điều đầu tiên mình khá thích ở đây ấy, chính là cái kiến trúc và không gian của những ngôi nhà. Nó sắc màu, nó không mang lại cái cảm giác quá là đô thị hay hiện đại, mà có nét rất đặc trưng của một thị trấn ven biển ở Sardinia. Những căn nhà ấy, thường có gam màu sáng này, tường trắng, mái ngói, ban công nhỏ kết hợp với rất nhiều cây xanh và hoa xung quanh. Và buổi sáng ở đây cực kỳ dễ chịu, đường phố khá là yên tĩnh, nắng vàng nhẹ nhàng. Hai bên đường là những cửa hàng nhỏ, quán cà phê và những ngôi nhà xinh xắn. Đi bộ thong thả như này mới cảm thấy được cái nhịp sống chậm rãi của một đô thị. Không phải đô thị mà là của một thị trấn biển nước Ý. Và đặc biệt là từ chỗ bọn mình đi về phía bờ biển ý, thì nó khá là gập ghềnh và nó khá là lâu. Như mình nói rồi, mình rất là đau chân, cho nên là sau đó là mình sẽ nói một cái tip rất là hay cho các bạn để đi từ B&B ra bờ biển. Ok.
Và trên đường đi mình tranh thủ quay lại một chút khung cảnh phố xá, những cái góc nhỏ rất là bình dị nhưng mà lên hình thì lại cực kỳ xinh. Và càng đi về phía biển ý thì mình càng cảm nhận rõ cái không khí mùa hè ở đây. Nó có cái mùi biển ý. Tình hình là nóng. Đi 20 phút rồi vẫn chưa ra đến bãi biển. Mình bảo mình vẫn đang đi bộ. Mong là công sức đi bộ của bọn mình sẽ ra đến bờ biển đẹp ý. Mệt. Đây là chỗ người ta đến để gửi xe ô tô để ra biển. Bọn mình sắp ra đến biển rồi. Ok, mình đã ra đến biển rồi đây. Các bạn đã sẵn sàng nhìn đến bờ biển chưa? Mình thì sẵn sàng rồi đấy. Nào, chúng mình hãy cùng xem cái bãi biển mà bọn mình mong chờ từ hôm qua đến bây giờ. Ok, biển xanh, cát trắng, nắng vàng, nước thì trong veo như pha lê. Đấy là đúng ý của tôi rồi đấy. Bây giờ thì bọn mình đang đi tìm chỗ để cắm trại, cắm cái ô để bọn mình ngồi trên bờ biển ý. Nói chung là khá là đẹp. Không phải khá là đẹp đâu, rất đẹp. Mình rất hài lòng với cả cái bãi biển này. Phải nói là vừa nhìn thấy biển thôi là Leon đã vui hết cỡ rồi. Em ý chạy ra chơi nghịch nước rồi khám phá đủ thứ. Nhìn mà thấy đúng là đi biển thì trẻ con là người vui nhất ấy nhỉ. Còn nước biển đây thì thật sự trong kinh khủng. Nhìn từ xa thôi đã thấy màu xanh trong veo rồi. Còn nhìn gần nhìn cảm giác như kiểu mình đang tắm nước lọc ấy. Cát cũng rất là đẹp, cát trắng như ở Nha Trang luôn. Nước thì sạch. Nên là cả nhà mình cứ muốn ở đây cả ngày luôn ấy. Mà bọn mình ở đây cả ngày thật. Bọn mình có mua cho Leon một cái phao. Bọn mình mua ở Đức rồi. Thế là em ấy cứ nằm ở trên cái phao đấy hưởng thụ thôi. Và ở đây nó có một cái hoạt động khá là hay. Đó chính là những cái người nhân viên ở khách sạn. Một khách sạn đó nó gần biển xuống. Và tập thể dục ở trên nước. Thế là mình cũng đi tập. Đấy, mọi người thấy nước có thích không? Nước trong dã man. Ở đây là mình không có chỉnh sửa màu gì đâu đấy nhá. Đây là gọi là màu chuẩn chỉ. Thực tế không chỉnh sửa đâu đó. Nói chung là nó còn đẹp hơn cả trong này.
Và bên tai là tiếng sóng vỗ rì rào, gió biển thì man mát, thật sự cảm giác rất là dễ chịu. Chẳng cần phải làm gì nhiều, chỉ cần nằm đây nghe tiếng sóng, tận hưởng ánh nắng và không khí biển thôi cũng đủ để thấy thư giãn rồi. Còn con trai tôi thì sao ạ? Nó ngủ ngon lành luôn mọi người ạ. Có lẽ biển ở đây không chỉ đẹp mà còn có tác dụng ru ngủ cực kỳ hiệu quả. Mẹ thì tranh thủ tận hưởng cảnh đẹp, vờn nước. Bố thì tranh thủ trông con cho mẹ, còn con trai thì tranh thủ ngủ một giấc thật là ngon. Đúng là một buổi sáng mùa hè quá đỗi bình yên của gia đình mình. Với lại mọi người đừng có quên bôi kem chống nắng nha, không thì là cháy nắng đấy. Tắm biển được một lúc thì mình đành phải lên bờ ngồi nghỉ thôi mọi người ạ. Tại vì mình bị say sóng ấy. Đúng là biển đẹp thì đẹp thật, nhưng mà cơ thể mình thì lại không hợp tác cho lắm. Thế là mình nằm luôn ở trên bờ, vừa nghỉ ngơi vừa ngắm hai bố con nô đùa dưới nước. Nằm ở trên bãi biển ý, nghe tiếng sóng vỗ, gió biển mát mát, trước mắt thì hai bố con đang chơi cùng. Tự nhiên mình thấy hạnh phúc và bình yên kinh khủng. Có những lúc đi du lịch ý, chẳng cần phải làm gì nhiều. Mình nằm đây, mình ngắm những người mình yêu thương vui vẻ là đã thấy chuyến đi đáng giá rồi đấy. À vâng, mọi người ạ, cái ô này là mình phải cắm cái cọc ở dưới đất, tức là sâu sâu ấy. Sau đó là mới cắm cái ô lên nhá. Và trên biển ý, nó còn có dịch vụ bán đồ ăn nữa, cho nên là mọi người không lo chết đói đâu. Nhưng mà tất nhiên thì bọn mình không ăn ở cái sạp này. Tí nữa bọn mình sẽ đi ăn sau. Vâng, và Leon đã lên đây ngồi nghỉ một chút với mẹ. Cho mọi người xem cát ở đây này, trắng dã man. Mình cảm giác như kiểu là mình đang ở Nha Trang ấy. Nói ở Nha Trang chắc mọi người cũng tin ấy. Ok, bây giờ trưa rồi, bọn mình sẽ đi ăn. Bọn mình tìm được cái nhà hàng này khá là ưng ý, nhưng mà mọi người biết sao, nó đóng cửa. Thế nên là bọn mình đã chuyển sang cái nhà hàng này, ngay ở gần bên cạnh. Cái cửa hàng này thì là bán đồ ăn nhanh thôi, kiểu hot dog, mì Ý. Cho nên là mình thấy là đồ ăn ở đây cũng không được ngon lắm đâu. Cho nên là mình cũng không recommend mọi người đến đây ăn. Chỉ là cái chỗ này nó có chỗ chơi cho bọn trẻ con ấy, thì là để bọn mình ngồi ăn và sau đó là Leon có chỗ chơi. Đây bọn mình gọi 2 đĩa mì, một cái mì gì nhỉ, mình quên mất rồi. Nói chung là mì Ý sốt cà chua thôi, với một mì Ý sốt thịt bằm để cho Leon ăn ấy. Vì Leon ăn được mì Ý cho nên là mình gọi mì Ý để hai mẹ con ăn được cùng với cả nhau. Nhưng mà không ngon, nó hơi nhiều dầu mỡ. Nói chung là mẹ Yến không thích. Ok, ăn xong xuôi thì cả nhà mình lại tiếp tục ra biển chơi thôi mọi người. Coco Bego, Coco, Alana, Sakuria. Ok, bơi xong thì bọn mình đi về B&B nơi bọn mình ở. Và mình giặt quần áo và phơi quần áo. Để trời nắng thì quần áo cũng nhanh khô ấy, nên là mình tranh thủ giặt rồi là phơi, mai còn có đồ mặc tiếp, chứ không thì là không có đồ để bơi. Ok, tắm rửa sạch sẽ xong, giặt quần áo xong thì bọn mình đi ra sân ngồi chill chill với nhau. Công nhận là mình thích cái B&B này lắm luôn đấy mọi người ạ. Tại nó đẹp ý.
Nói chung là xong một ngày rồi đấy. Và còn rất là nhiều điều thú vị đang chờ phía trước, nên là video này sẽ kết thúc đây nhá. Hẹn mọi người ở video tiếp theo đấy nhá. Đừng quên xem tiếp hành trình của gia đình mình tại San Pedro nha. Và bây giờ bọn mình sẽ nói lời bye bye và hẹn gặp lại mọi người trong những video sau. Bạn nào chưa đăng ký và like cho mình thì hãy làm ngay đi nhá, để không bỏ lỡ những video đáng yêu từ mẹ Yến.